Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C thăng.net. Bài số 12, chọn các đối tượng với danh sách các điều kiện lọc trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng đếm các đối tượng với danh sách các điều kiện lọc. Chúng ta đặt tên lệnh mới là Select All. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Chúng ta sẽ tạo một bộ lọc kiểu mảng một chiều type value với số lượng phân tử là 1. Chúng ta sẽ thiết lập giá trị cho bộ lọc là sẽ chỉ lựa chọn các đối tượng thuộc layer 0. Ở đây các bạn truyền vào tên layer kiểu chuỗi, do tên layer không luôn có mặc định trong bất kỳ một bản vẽ nào, nên mình sẽ truyền vào tên layer là 0. Tiếp đến là vị trí phần tử, do ngay từ đầu mình khai báo số phần tử của mảng là 1 nên chỗ này mình sẽ để số 0. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến Selection Filter. Chúng ta sẽ truyền vào một biến kiểu bộ lọc cho Selection Filter này. Khai báo một biến From Selection Region để lấy các đối tượng trong bản vẽ thông qua phương thức Selector và truyền vào một biến bộ lọc ở trên. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Nếu có đối tượng nào thuộc layer 0 trong bản vẽ thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung có bao nhiêu đối tượng thuộc layer 0 bên dưới command line.
Nếu không có đối tượng nào thuộc layer không trong bản vẽ thì chúng ta sẽ tạo một thông báo với nội dung không có đối tượng nào thuộc layer không bên dưới command line. Bạn chọn Build Solution. Tiếp theo, bạn hãy mở AutoCAD để tiến hành chạy câu lệnh bạn mới viết. Bạn gõ câu lệnh Netload để tải tập tin DLL. Để kiểm tra xem lệnh này, bạn hãy vẽ một vài đối tượng như đường tròn, đường thẳng, đường polyline, mertex. Sau đó bạn tạo thêm một loại layer mới, ở đây mình tạo một layer mới tên là số 1 và đổi màu cho layer đó là màu xanh. Tiếp đến mình đổi layer cho một vài đối tượng như hình tròn và hình chữ nhật thành layer 1. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là Select All. Sau khi bạn Enter thì bạn sẽ thấy một thông báo số đối tượng thuộc layer không được hiện bên dưới command line. Lần này bạn chọn tất cả các đối tượng và đổi sang layer 1. Bạn gõ lại câu lệnh Select All để kiểm tra một lần nữa. Bạn sẽ thấy xuất hiện một thông báo rằng không có đối tượng nào thuộc layer không. Như các bạn thấy câu lệnh hiện tại chỉ cho phép tìm các đối tượng thuộc layer không. Vậy câu hỏi đặt ra, nếu chúng ta muốn tìm các đối tượng thuộc layer khác thì sao? Không lẽ chúng ta tạo ra nhiều câu lệnh cho từng layer thống kê đối tượng? Để giải quyết câu hỏi trên, trước tiên chúng ta đóng AutoCAD lại, để tránh báo lỗi khi mình build lại solution. Và để tiết kiệm thời gian tạo bản vẽ mẫu để test lại câu lệnh này, mình sẽ lưu tập tin này lại để tí nữa sửa xong lệnh thì test lại. Mình lưu nó trên desktop và đóng AutoCAD lại. Quay trở lại với Visual Studio. Chúng ta sẽ sửa lại câu lệnh để cho phép người dùng có thể nhập tên layer vào. Mà tên của layer là một kiểu chuỗi, để lấy được kiểu chuỗi từ người dùng thì chúng ta sẽ dùng hàm getString.
Hàm get string thì mình đã hướng dẫn các bạn cách dùng trong bài số 2. Các bạn có thể mở lại bài số 2 để xem chi tiết cách dùng. Bây giờ mình tiến hành sửa lại câu lệnh như sau. Trước tiên mình sẽ khai báo một biến prompt string option và hiển thị bên dưới command line với nội dung yêu cầu người dùng nhập vào tên layer mà bạn muốn tìm đối tượng thuộc layer đó. Thiết lập các thuộc tính của prompt string option. Thuộc tính thứ nhất là không cho phép người dùng để khoảng trắng. Thuộc tính thứ hai là thiết lập hiển thị giá trị mặc định là số không là layer không. Tiếp đến mình sẽ khai báo một biến prompt result để lấy tên layer người dùng nhập vào. Kiểm tra tình trạng và lấy kết quả người dùng nhập vào. Mình sẽ tạo sẵn hai tình huống khi người dùng nhập vào thành công và hủy lệnh như sau. Tình huống 1 là nếu người dùng nhập vào và bấm nút Enter. Mình tạm thời để trống đoạn code cho tình huống 1 và xử lý phần code cho tình huống 2 trước rồi quay lại sau. Tình huống 2 là nếu người dùng bấm nút ESC thì chúng ta sẽ tạo một bảng thông báo rằng người dùng đã bấm nút ESC. Mình đã xử lý xong đoạn code khi người dùng hủy lệnh. Giờ mình sẽ quay lại code cho tình huống 1. Mình sẽ cắt hết đoạn bên dưới này cho vào tình huống 1. Và sửa lại một chút như sau. Khi người dùng đã nhập vào và bấm nút Enter thành công thì chúng ta lấy được tên của layer thông qua prompt result. Chúng ta sẽ sửa lại chỗ tên layer bên trong bộ lọc từ tên layer không thành biến prompt result. Như vậy chúng ta đã truyền được tên layer mà người dùng nhập vào cho bộ lọc rồi. Tiếp theo mình sẽ sửa đổi lại nội dung thông báo bên dưới command line như sau cho linh hoạt hơn. Mình sẽ đổi chuỗi layer bằng biến prompt result lấy được.
Như vậy mình đã sửa xong câu lệnh cho phép người dùng nhập tên layer và câu lệnh sẽ trả lại cho số đối tượng thuộc layer đó có hay không trong bản vẽ hiện hành. Bạn chọn Build Solution lại một lần nữa. Mình sẽ mở lại bản vẽ mà mình mới lưu mới này trên desktop để test lại câu lệnh này. Sau khi đã load tập tin DLL xong, các bạn gõ câu lệnh Select All. Các bạn sẽ thấy một dòng thông báo yêu cầu các bạn nhập tên layer vào, và có hiển thị sẵn tên layer không? Hiện tại trong bản vẽ chỉ có 5 đối tượng thuộc layer 1. Mình muốn câu lệnh tìm xem có đối tượng nào thuộc layer không bằng cách bấm nút Enter. Bạn sẽ thấy câu lệnh sẽ thông báo không có đối tượng nào thuộc layer không? Mình sẽ thử đổi layer cho một vài đối tượng như hình tròn và đường thẳng thành layer không? Bạn gõ lại câu lệnh Select All để kiểm tra. Và bấm nút Enter tiếp thì bạn sẽ thấy câu lệnh thông báo tìm được 2 đối tượng thuộc layer không? Bạn gõ lại câu lệnh Select All để kiểm tra. Giờ mình nhập tên layer là 1 và bấm nút Enter. Câu lệnh sẽ thông báo có 3 đối tượng thuộc layer 1. Bạn gõ lại câu lệnh Select All để kiểm tra lần nữa. Lần này mình sẽ gõ một tên layer bất kỳ như 2 và bấm nút Enter. Do trong bản vẽ hiện tại chỉ có 2 layer là 0 và 1 và không có layer 2. Nên câu lệnh sẽ thông báo không có đối tượng nào thuộc layer 2. Bạn đã viết thành công câu lệnh chọn các đối tượng với danh sách các điều kiện lọc trong bản vẽ. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.